Chào mừng các bạn đã đến với Tổng quan tướng Kane, Tử thần bóng tối. Một môn đồ xuất sắc của ma thuật hắc ám, đã liều lĩnh sử dụng thành vũ khí có chi giác Rust. Hãy cùng tốc chiến trở lại với đấu trường và cùng dẫn thân vào cuộc chiến không khoan nhượng giữa nhân loại và Darkin trong Kane. Khi Kane gây sát thương và đoạt mạng các tướng cận chiến, Rust sẽ được tiếp thêm sức mạnh. Kane hóa thân thành sát thủ bóng tối khi rút máu và hạ gục những tướng địch đánh xa. Kane là vị tướng duy nhất có khả năng thay đổi vĩnh viễn mà người chơi phải đi theo tới cùng cho đến hết trận đấu. Khi cuộc chiến ý chí ngang ngũ, Kane sẽ hóa thân thành một trong hai bản dạng. Với sát thủ bóng tối Kane, Kay sẽ trở nên cơ động hơn và gây thêm sát thương phép. Và với Rust, tên Darkin sẽ sở hữu sức chịu đòn lớn hơn cùng khả năng hồi máu khi gây sát thương. Sử dụng chiêu 1, Charm. Kane lao về phía trước và vung lưỡi hái về phía kẻ địch. Ở dạng Darkin, Kane gây thêm sát thương. Chiêu 2, Phá. Kane gây sát thương và làm chậm kẻ địch trên một đường thẳng. Ở dạng người, Kane có thể di chuyển khi tung chiêu. Ở dạng Darkin, Kane sẽ hất tung kẻ thù. Chiêu 3, Bộ là chiêu thức đặc biệt nhất của Kane. Hắn tàng hình, được tăng tốc độ di chuyển và có thể đi xuyên qua địa hình. Kane còn được hồi máu trong địa hình. Ở dạng người, Kane được tăng tốc độ di chuyển, kháng làm chậm và giảm thời gian hồi chiêu. Sử dụng chiêu cuối, Nhập. Kane nhập hồn vào tướng địch và tránh được tầm ngắm của tướng địch. Sau một lúc, Kane xuất hồn và gây sát thương. Kane có thể kích hoạt chiêu sớm để thoát ra ngay lập tức. Ở dạng người, Kane được tăng tầm ảnh hưởng và giảm thời gian hồi nội tại. Còn ở dạng Darkin, Kane gây thêm sát thương và được hồi máu. Vậy là chúng ta cùng điểm qua bộ kỹ năng độc đáo mà Kane cùng bản năng Darkin của mình sẽ đem đến đấu trường. Nếu bạn đã sẵn sàng để khai phóng sức mạnh Darkin, hãy trở lại cùng tốc chiến trong bản cập nhật 3.5 và tận hưởng bình minh Darkin. Còn bây giờ, hãy cùng chiêm ngưỡng tạo hình của Kane, cùng trang phục Kane thợ săn linh hồn.